Fan cuồng vì An sẵn sàng vay nợ để xem concert. Mình không muốn cậu ấy cứ mắc sai lầm mãi, lén lút giúp cậu ấy hủy vé concert. Kết quả là cậu ấy không thể đi xem concert được. Sau đó, để giúp cậu ấy trả nợ, mình đã sử dụng tiền dành dụm mua nhà của gia đình, cắt đứt quan hệ với bố mẹ. Nhưng cuối cùng bạn gái lại bỏ mình khi mình đang đi giao đồ ăn. Bỏ. Chỉ sau khi chết, mình mới hóa ra cô ấy luôn trách mình vì không thể giúp cô ấy đi xem concert của anh trai. Khi mở mắt ra, mình quay lại lúc cô ấy mượn tiền để mua vé. Concert của anh Giang Phong sắp mở bán vé rồi. Cậu chuyển cho mình 100.000 nhé. Với 100.000 này, cậu lừa bố mẹ bảo mình học thêm, rồi đi mua vé. Mình không có tiền mà. Cậu nói gì cơ? Mình chỉ là sinh viên thôi. Làm gì có nhiều tiền. Cậu không phải đi dạy gia sư sao? Thường ngày cũng không tiêu nhiều. Chắc có thể tiết kiệm được ít tiền đấy. Mình sẽ trả lại sau mà. Biết rồi. Cậu luôn không khuyến khích mình đam mê thần tượng, nên muốn dùng cách này để ép mình đúng không? Cậu là đàn ông mà sao lại nhỏ nhen thế? Lúc này, bạn thân của Lưu Như Yên, Hứa Hoan, nhảy nhót chạy tới, vui vẻ nói: Như Yên đã nói rồi bố mẹ rằng mình muốn thi cao học. Cô ấy chuyển cho mình vài vạn, cộng thêm tiền tiết kiệm của mình, đủ để mua một vé rồi. Chuyện tình của kiếp trước cũng kết thúc bi thảm. Cô ấy cũng là fan của Giang Phong. Nhưng ban đầu, cô ấy chỉ muốn đi xem một buổi concert không chịu nổi sự cám dỗ của Lưu Như Yên. Cuối cùng, anh ấy đã vay nợ để đi xem. Vì không trả được món nợ lớn, cô ấy bị lôi kéo vào những chuyện không hay, và cuộc sống của anh rơi vào bế tắc. Cuối cùng, cô ấy qua đời trong cảnh khổ sở. Mai đến khi mọi người phát hiện ra, nhưng đã quá muộn. 100.000 có thể làm được gì? Vé đặc biệt của anh Giang Phong mới xứng đáng. Nhưng gia đình mình cậu cũng biết mà. Mình thực sự không thể lấy thêm tiền nữa rồi. Nếu thích cậu muốn đi xem concert, được thôi. Nhưng đừng vì tiền mà làm chuyện sai trái. Cậu từ nãy giờ làm gì thế? Đây là chuyện của chúng mình, liên quan gì đến cậu? Hoan, nghe mình nói này. Có nhiều cách kiếm tiền mà. Cuối cùng, Hứa Hoan vẫn bị Lưu Như Yên kéo đi. Cô ấy không cảm kích. Vậy thì mình tôn trọng quyết định của người khác. Mình quay lại thư viện, cứ học cho đến khuya. Khi ra ngoài, mình tình cờ nhìn thấy một bóng dáng đứng ở cửa. Giang Phong, cảm ơn cậu. Nếu không nhờ lời nhắc nhở của cậu, chắc mình đã làm chuyện không thể quay lại được rồi. Cậu làm đúng đấy. Mình không phản đối việc yêu thích thần tượng, chỉ là dù thích ai, cũng không thể làm điều gì vượt quá khả năng của mình. Đừng vì tham lam mà đánh mất bản thân. Để đạt được những thứ mình muốn, đừng bỏ rơi cuộc sống của mình. Thật ra, khi lừa dối bố mẹ, mình cũng đã thấy hối hận rồi. Nếu để họ biết sự thật, họ sẽ thất vọng thế nào. Mình hiểu cảm giác này lắm. Nghe Hứa Hoan nói vậy, mình không thể kìm được nước mắt. Mình muốn vỗ vai cô ấy, nhưng không ngờ Lưu Như Yên đột ngột lên tiếng, cắt ngang. Các người làm gì thế? Sao lại âm thầm cấm mình đi gặp anh trai? Các người đã lén lút quen nhau rồi phải không? Nói gì vậy? Các người làm sao lại phản đối mình đi concert? Chắc là đã thầm quen nhau rồi đúng không? Đúng là một đôi không biết xấu hổ. Các cậu đang làm cái gì thế? Sợ tôi không thể đánh chết con ngọc nữ này à? Cướp người yêu của tôi còn được, lại còn phá chuyện tôi không đi concert nữa. Tôi phải dừng lại. Lưu Như Yên đưa tay ra, đừng chắn trước mặt Hứa Hoan. Thật là tài giỏi mà. Nhưng mà chúng ta thực sự không thể vì đi concert mà vay tiền đâu. Chúng ta là bạn thân mà. Tôi sẽ không hại cậu đâu. Tôi nói, đề phòng cả bạn thân. Tôi đã nhìn rõ bản chất của cậu rồi. Cô gái lành tính đó. Cậu có biết không, ở cùng cậu, tôi cảm thấy buồn nôn mỗi ngày. Như Yên, thật sự cậu nghĩ về tôi như vậy sao? Dù là đêm khuya, nhưng vẫn có khá nhiều người ở gần thư viện. Nhiều người bắt đầu chú ý đến tình huống này. Thấy ánh mắt của mọi người, Lưu Như Yên càng lúc càng đắc ý. Mọi người, lại đây xem này. Đôi trai tài gái sắc, cướp nhau không biết xấu hổ. Thật đáng xấu hổ, cô gái đang tìm người để lợi dụng. Các chị em, tránh xa Giang Phong đi, kẻ gian đó. Cậu ấy mỗi tháng đều chăm sóc Giang Phong, chắc chắn có tình cảm sâu đậm. Quả táo trong tay cậu là quà sinh nhật Giang Phong tặng cậu tháng trước. Cậu đã tặng anh ấy gì? Mình bận rồi, bạn tôi cũng không đi được đâu. Khuyên tôi lừa tiền bố mẹ, vay tiền không đủ, còn bảo có người quen giới thiệu tôi đi vay tiền online. Tôi biết Hứa Hoan đã từng làm vay tiền online, nhưng không ngờ lại là cô ấy khuyến khích bạn mình làm vậy. Vậy thì sao? Không có tiền thì kiếm lại, mất tiền có thể kiếm lại, nhưng không gặp được anh ấy thì đời này coi như xong. Trời ơi, chưa bao giờ thấy người nào vô liêm sỉ như vậy. Cậu học ngành gì vậy? Cậu đang làm cái trò gì trong trường vậy? Ban giám hiệu có biết không? Lưu Như Yên thấy mọi người chỉ trích nhiều quá, vội vã bỏ chạy. Lúc mình về ký túc xá, bạn bè bảo mình một tin xấu. Lưu Như Yên đã đăng lên diễn đàn trường và fanpage của Giang Phong với những lời lăng mạ không thể chịu nổi, còn đăng ảnh của mình và Hứa Hoan lên nữa. Mình tức giận đến mức muốn phát điên.
Hôm nay mới biết, bạn trai tồi tệ của mình đã ngoại tình từ lâu với bạn thân của mình. Lúc đầu mình định tha thứ cho anh ta nếu anh ấy trả tiền vé concert. Nhưng anh ta không trả, còn cùng với cô ta dắt mũi mình đi vay tiền. Rồi giả vờ nói không nên vì theo đuổi sao mà bỏ qua cuộc đời mình. Họ chẳng hiểu gì về ý nghĩa của anh ấy với mình. Tóm lại, mình sẽ không từ bỏ, dù phải dùng cách nào. Mình nhất định sẽ gặp được Giang Phong. Cũng tiện thể đăng ảnh của cặp đôi ấy, nếu ai biết họ thì đừng bị lừa. Lúc này mình cũng đăng bài lăng mạ họ. Nếu quen thì đừng bị lừa. Mọi người trên diễn đàn toàn bênh vực Giang Phong. Lời lăng mạ và công kích mình và Hứa Hoan không ngừng. Thỉnh thoảng có vài người đưa ra lý lẽ, nhưng cũng nhanh chóng bị lấn át bởi sự lăng mạ. Mình không để tâm, nhưng lo lắng cho Hứa Hoan vì cậu ấy ở cùng ký túc xá với Lưu Như Yên. Mọi người đã nhận ra Lưu Như Yên là ai. Giờ mình chuyển sang ký túc xá khác. Các bạn nữ bảo sẽ giúp mình chuyển phòng. Sau vụ ầm ĩ ở thư viện, mọi người đều nhận ra Lưu Như Yên là người như thế nào. Giờ mình đang ở ký túc xá bên cạnh. Các bạn nữ nói, chờ sáng mai sẽ cùng nhau giúp mình xin chuyển phòng. Được rồi, mình khuyên cậu, thay vì giữ số tiền đó, hãy dùng nó để ôn thi cao học đi. Thà dùng tiền vào việc có ích, đừng để nó lãng phí vì những ham muốn nhất thời. Hãy cố gắng hết sức và nghiêm túc vì tương lai. Được rồi, mình sẽ cùng các cậu làm bạn học ôn thi. Kể từ khi được cậu ấy cứu giúp, Hứa Hoan trở thành ân nhân của mình. Vì thế, mình thỉnh thoảng lại nghe tin về Lưu Như Yên từ cậu ấy. Nghe nói Lưu Như Yên giờ đang hẹn hò với đám con trai nhà giàu. Bọn họ là những kẻ ăn chơi nổi tiếng trong trường, đã chơi đùa với cảm xúc của nhiều cô gái. Hứa Hoan bảo Lưu Như Yên giờ đang làm bạn gái cho nhóm này. Nếu may mắn, một đêm cũng kiếm được gần 1.000 tệ. Nhưng vẫn còn quá ít so với tiền vé cần có. Khi mình đang ăn ở căng tin cùng anh em, một người bỗng đẩy mạnh mình. Chết tiệt, Giang Phong không nhận ra bạn gái cô à. Đừng nói là cậu ấy không nhận ra, ngay cả mình còn không dám nhận. Lưu Như Yên thay đổi hoàn toàn. Trang điểm đậm, mặc đồ nổi bật đi cùng đám người ăn chơi đó. Cô ấy khoác tay một người trong số họ. Thấy mình, mặt cô ta liền tỏ ra kiêu ngạo. Mình mới nói, dạo này sao không thấy cậu đâu. Hóa ra cậu thật sự trở thành mọt sách rồi. Học suốt có ích gì đâu. Chẳng ai làm sếp mà học giỏi cả. Ai đó chỉ là học sinh chăm chỉ từ một thị trấn nhỏ thôi. Không chịu học hành. Ra ngoài kiếm đâu ra công việc lương 5-2.000 tệ một tháng chứ. Cái kiểu người quê mùa chẳng hiểu gì này mà. Ngay cả tiền vé cũng không có. May mà Lưu Như Yên giờ không còn với bọn mình nữa. Chứ không cũng chỉ một đống nghèo túng. Giang Phong, mình cho cậu một cơ hội cuối cùng. Giờ mình là người được cả nhóm của anh ấy yêu quý. Vé chỉ là chuyện nhỏ. Bọn họ đã giúp mình mua xong rồi. Mình sẽ vì cậu, là người từng yêu mình mà bỏ qua chuyện cậu phản bội. Chỉ cần cậu cho mình 150.000 tệ để tài trợ cho ước mơ của mình sẽ không truy cứu chuyện cậu ngoại tình. Còn giới thiệu cậu vào công ty của anh ấy, làm công việc vệ sinh. Sao, không thể đúng không? Mấy người như cậu chẳng có giá trị gì, phải nhờ đến mình. Nếu không có mình, cậu cả đời này cũng không thể bước vào xã hội thượng lưu. Mình cũng nhắc nhở cậu lần cuối. Lưu Như Yên hãy quay đầu là bờ. Còn kịp để sửa sai. Cậu không phải nói Giang Phong là thú cưng của cậu sao? Sao vậy, chó cưng không nghe lời à? Giang Phong, chúng ta chia tay đi. Mình tưởng chúng ta đã chia tay từ lâu rồi mà.